biết lỗi của sai rồi em ơi. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Bài kiểm điểm Mr. K, người cô giáo thân thương mà em luôn kính trọng. Tên em là Mr. K, là một thằng cu ham học. Và sau đây em sẽ trình bày sự việc như thế này, rằng là thứ hai đầu tuần là như bao ngày khác, và em đi đến trường với một mặt ngơ ngác. Chào cờ truy bài thì vẫn không có gì khác. Tiết một môn văn em rất chăm chỉ học bài, hàng chữ dài dài và chạy cùng theo quyển sách, đọc tới đọc lui rồi thì em ngồi chép mỏi cả tay, nhưng em vẫn quyết tâm để đến tiết 2 em ngồi học toán. Đại số nhẹ nhàng chứ không có gì đâu, mang tính như sông nó chạy thẳng vào đầu. Không phải do em chậm hiểu mà là không từ bộ nhớ. Khi bộ nhớ nó full thì tiết bài hồi đó lời cô giảng với bảng đen, giờ em không hiểu gì hết. Tôi thì lại dùng thằng bạn nó cũng chẳng khác gì em. Hai đứa cùng trộm đầu, chuyện to chuyện nhỏ, XO này, Garo này. Thằng tôi chỉ định gió thì bị cô bắt được. Cô ta chân là duy nhất là em vui sướng biết bao, và em người chăm chỉ học từ giờ đến mai sau. Thế nhưng càng học càng khó hiểu, em biết làm sao đây. Tôi thì ngủ vậy để đêm vào online học bài chiến thuật võ lâm FIFA hay là CF để chế vùng gục xuống bàn thì bị cô đeo tay xuống phòng giám thị để ngồi viết kiểm điểm nhé em. Chơi cờ caro và một gần trong lớp, em xin lỗi cô em đã biết lỗi rồi. Chơi cờ là không tốt và một vật là không hay, bài vở thì không chép thì tương thế là hay. Ngồi học thì như mơ vì em không biết gì đâu, em viết bản kiểm điểm chỉ